Miền Tây có câu, nước lớn nước ròng, bông lục bình vẫn trôi về chỗ nó thuộc về. Một câu nói vừa đời thực, vừa là một triết lý sâu xa về sự buông bỏ, pháp vô thường của nhà Phật. Ta không thể níu giữ dòng nước, như ta không thể níu giữ nỗi khổ. Tôi gặp bà, một người đàn bà bên sông, vào một chiều nước nổi. Bà ngồi đó như một cái cây mọc rễ vào đất, tay lần tràn hạt, mắt nhìn theo đám lục bình tím, như nhìn thấy cái bóng của quá khứ, của người đã từng ôm giữ mọi mất mát. Ngày xưa ở khúc sông này có một cô gái tên Mây. Nàng như bông lục bình trong nắng sớm mai, đẹp, trong trẻo, nhưng vô cùng bám víu vào nơi mình đang đứng. Nàng mồ côi và nỗi sợ bị bỏ lại khiến nàng bám chặt vào từng sợi dây, từng mối quan hệ. Nàng thương chàng trai chèo ga tên Năm, hai người hẹn thề trọn đời bên nhau. Mây không chỉ yêu Năm mà còn coi Năm là cái neo duy nhất giữa dòng đời bất ổn. Nàng xây đắp một tương lai bằng tre nứa, bằng lời hứa, những điều mong manh nhất trên đời. Nhưng đạo trời không cho phép sự bám víu tuyệt đối. Năm ấy, mùa nước lớn, lũ về như sự giận dữ của vị thần sông nước. Nó cuốn trôi những mái nhà, ruộng vườn, cha mẹ nuôi và cả người chồng tên Năm. Đau thương chồng mất mát. Mây không chết, nhưng nàng chấp nhận một cuộc sống lững lơ bên bờ, dựng chòi, vá lưới. Nàng không đi nơi khác, vì bến sông này là nơi cuối cùng nàng thấy Năm. Nàng thắp đèn dầu không phải để soi đường, mà để giữ lại ánh sáng của hy vọng đã chết. Mấy năm liền, những gì Mây cố gây dựng, một cái rổ, một mảnh lưới, đều bị nước cuốn đi. Người làng bảo con nhỏ đó xui xẻo, khắc ba mẹ, khắc chồng, nó là điềm gỡ. Họ không hiểu Mây không xui xẻo, mà chính sự bám chấp vào mất mát của Mây đã giữ nàng lại nơi dòng nước luôn luôn biến động. Nàng chấp nhận nỗi khổ vì nàng không biết pháp buông. Mây không biết thứ giữ nàng lại không phải là dòng nước, mà là sợi dây oán và chấp buộc vào quá khứ. Bạn và tôi liệu có đang sống với sợi dây vô hình đó không? Rồi một năm, lũ lớn hơn tất cả. Mây chạy lũ, nhưng lúc đó nàng thấy một bé trai bị cuốn trôi. Trong khoảnh khắc đó, Mây không còn là người bám víu vào quá khứ. Bản năng của người mẹ và lòng thương trỗi dậy. Không nghĩ nhiều, nàng nhảy xuống dòng nước đục ngầu. Lần này, nàng không sợ nước. Nàng hòa mình vào dòng chảy, không phải để giữ lại, mà để cứu vớt. Hai người trôi dạt lên cồn đất hoang. 3 ngày không có một hột cơm. Mây nhường tất cả những gì nàng có cho đứa trẻ. Nàng uống nước sông cầm hơi. Nước sông không còn là kẻ thù, mà là nguồn sống duy nhất. Nước đã cướp đi, và nay nước lại nuôi dưỡng. Đến ngày thứ 4, Mây kiệt sức. Mây ngất đi, linh hồn như lìa khỏi thể xác. Trong cơn mê, nàng nghe thấy một giọng nói vang vọng, giọng của Vo, trở nên vang và có tính giáo huấn. Mây, con oán nước vì nó cướp đi cái con muốn giữ. Nhưng con quên rằng chính nước đã cuốn đi những cái cản trở con. Chính dòng chảy đã mang con tới đứa trẻ kia, cái duyên con cần gieo trồng. Nàng tỉnh lại, nằm trên bến. Trời trong xanh, nước lặng. Bên cạnh nàng, một tràng hạt gỗ sao và một chậu cây lục bình con. Sau trận lũ đó, Mây biến mất. Người ta cũng không biết nàng đã đâu. Có người cho rằng nàng đã hòa mình vào sông nước. Nhưng mỗi khi nước nổi,
người ta lại thấy một người đàn bà tóc bạc chèo chiếc ghe cũ giữa dòng, không phải để tránh lũ mà để đối diện và giúp đỡ. Bà không cứu vớt vật chất, bà cứu vớt tinh thần. Bà tới những người đứng bên bờ, có ý định buông xuôi cuộc đời vì mất mát, vì cô đơn. Bà chỉ nói một câu nhẹ nhàng như gió: đừng sợ, nước chỉ cuốn trôi những gì không còn thuộc về mình. Những gì là thật, là chân tâm sẽ luôn còn đó. Người ta kể lại, đứa bé trai Mây cứu năm xưa đã được một gia đình nhận nuôi, sau này trở thành một vị thầy thuốc nổi tiếng. Người đó chính là con trai của Năm, người chồng tưởng đã mất của Mây. Năm không chết vì lũ, Năm cứu một nhóm người khác và bị lưu lạc. Sau này, Năm cũng đi tìm và thấy con trai mình. Mây không biết điều đó. Nàng đã buông bỏ hoàn toàn. Nàng không cần một kết thúc có hậu theo kiểu trần thế. Nàng đã đạt tới bến bờ an yên ngay giữa dòng. Bà bên sông không phải là Mây đã đi tu. Bà là Mây đã sống trọn vẹn với triết lý của bông lục bình. Bà nói với tôi, bông lục bình nở giữa dòng. Nó không cần bám đất, vì nó đã học được bài học lớn nhất. Không phải chỗ mình đứng, mà là tâm mình an. Triết lý tịnh độ ngay tại trần gian. Hạt giống thiện lương không cần đất màu, chỉ cần tâm tịnh. Tôi nhìn theo dòng sông, thấy lục bình trôi, tím như lời nguyện của Pháp buông, của bao kiếp người. Người miền Tây vẫn sống cùng nước, dù biết nước có thể lấy đi tất cả, bởi họ đã thấm nhuần văn hóa nương tựa vào sông cái. Họ hiểu nước chỉ lấy đi những thứ ta bám chặt: vật chất, oán hận, quá khứ. Còn những gì biết trôi, những hạt giống thiện lương, tình thương sẽ được dòng chảy đưa đến đúng nơi cần nảy mầm. Giữa dòng đời, có lẽ ai trong ta cũng là một bông lục bình. Nếu bạn đang stress, mất cân bằng, đang thu mình lại, hãy nhớ, trôi không phải vì yếu đuối, mà vì biết rằng chỉ khi buông cái neo chấp niệm, ta mới tìm thấy bến bờ an lành trong tâm hồn. Cuộc đời không lấy đi của ta điều gì, chỉ dạy ta cách buông cái neo chấp niệm để nhận lại bình an. Hãy học cách trôi như lục bình để tìm thấy nơi mình thuộc về. Hãy dành 5 phút tĩnh tâm hôm nay. Hãy buông bỏ một nỗi lo lắng đang giữ bạn lại. Tôi buông nếu bạn sẵn lòng để dòng chảy tự do dẫn lối.